Xin chào, this is Fusion Switch channel. My name is Vinh. Welcome to Foot Reflexology treatment. Today is Sensology. Để thực hiện tốt bài trị liệu này, chúng ta cần những dụng cụ sau. Chúng ta có 2 khăn bọc chân, 2 khăn ấm và cuối cùng dao trị liệu. Phương pháp trị liệu Sensology có tác dụng cân bằng cơ thể. Bài trị liệu này, sự cân bằng giả và dương được bù đắp bằng cách kết hợp các biện pháp chữa bằng trán. Sau khi hoàn thành các động tác, chúng ta thẳng chân trái lại và làm tương tự với chân phải.
Tuy nhiên chúng ta có một lưu ý, đối với chân phải chúng ta có hiện gang và không có hiện tim và lá lách như chân trái. Chúng ta thực hiện động tác như sau: miết và xoa đè vùng gang. Sensology treatment is finished. We are Fusion Street Danang. Remember to like, share and subscribe our channel.